better off. I'm gonna find my way tonight. Way tonight. Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quang Vinh Passport. Vinh hy vọng là mọi người đã có một kỳ nghỉ Tết thật là vui vẻ. Đặc biệt là Tết năm nay mình nghỉ hơi dài ha, làm cho Vinh nhớ mọi người hơn rất là nhiều. Cũng đã khá lâu rồi thì Vinh không có làm vlog cho mọi người xem. Nhưng mà ngày hôm nay mình đã trở lại và với một cái chương trình rất là đặc biệt. Vinh đang có mặt tại Bàu Trắng, Mũi Né, Phan Thiết, quê hương của mẹ Vinh. Mình cảm thấy rất là xúc động bởi vì lần này Vinh được giới thiệu Mũi Né, Phan Thiết đến tất cả mọi người trong Quang Vinh Passport. Và hiện giờ là khoảng 5 giờ rưỡi sáng, Vinh đang chuẩn bị đón ánh bình minh tại Bàu Trắng. Chút nữa thôi thì mọi người sẽ thấy Vinh cùng với tất cả du khách ở đây cùng ngắm bình minh đẹp như thế nào. Cùng chờ xem nha. Showing off, don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrows. We'll make a new tomorrow. One night to find the answer. Ngày hôm nay thì Vinh coi trên internet nha. Mình sẽ check được cái giờ mà mặt trời mọc là 6 giờ 8 phút. Giờ bắt đầu mình thấy được ló lên chút xíu rồi. Bàu trắng như hồi nãy anh Nam có nói là bầu ở đây có nghĩa là hồ, trắng này là mình là cái vùng này là miền Cát Trắng ha. Đúng là rồi, vừa đúng hồ rồi. vừa có cát trắng luôn thì gọi là rồi. Bàu Trắng. Thường là mình muốn đi đón bình minh thì mình phải đi từ sớm đúng không anh? Giống như hồi nãy anh em mình đi 4 đúng giờ. Rồi. Cái thời gian mà ở khách sạn đi á, bây giờ mình lấy cái trung tâm của du lịch á, rất là của thủ đô resort á, rất là khu vực Hàm Tiến ha. Thì mình đi đến cái điểm đây là điểm đầu tiên thì mình khởi hành từ khách sạn đi lúc 4 giờ 30 là lúc là phù hợp nhất để đi. Thì từ khách sạn của Vinh, Anantara, đúng rồi, ngay trung tâm Mũi Né ra đây là tầm nửa tiếng. Rồi ra đây thì 30 phút lái xe, nó khoảng 42 km. Ở đây thì có mình ngắm cảnh nè, ngắm bình minh xong rồi mình có thể đi mô tô trên cát. Ok. Cái xe đó gọi là gì? Cái xe mà như chúng ta đang thấy là cái xe 4 bánh, xe địa hình mà vượt đồi cát này đấy ha. Thì ở bên có những nơi người gọi là dòng xe ATV. Và cũng có những nơi người dùng gọi là squash. Còn người Việt mình thì mình gọi là cái xe địa hình để vượt đồi cát. Đó thì không những là cái xe đó mà chúng ta cũng còn dùng những dòng xe Jeep á, của quân đội trước ấy. Là mình thuê cái đó là giá cả như thế nào? Cái giá cả của cái xe Jeep đấy là 600.000 cho 4 người, 800.000 cho đoàn 6 người. Đó, tức là cái xe lớn hơn. Đó, trong vòng một nửa tiếng. Còn cái xe mà xe địa hình ấy là 600.000 cho một cái dòng xe, tức là trên 700cc, 700 con khối. Trong vòng bao lâu? Tức là trong vòng 20 phút. 20 phút là 20 phút, đó là cái xe địa hình. Đó. Thì đấy, cái giá cả ở đây nó là như vậy. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể dùng những cái ván trượt đấy. Đó, và trượt ở trên đồi cát gọi là slide out. Đúng rồi. Đó, nếu mà sợ chạy xe thì mình chơi an toàn hơn, chơi trượt thôi. Trượt cát. Khi mình trượt cái đấy thì giá là 50.000 đồng cho một lần trượt. Nhưng mà hay anh ha, tại vì phong cảnh rất là đẹp. Mà tại sao lại cách biển tới 30 km mà mình có một cái đồi cát trắng như thế này ha. Rồi bên cạnh đó là một cái hồ tự nhiên nữa, hoàn toàn tự nhiên hết luôn. Đúng là thiên nhiên là trao tặng cho Mũi Né ha. Xin cảm ơn ca sĩ Quang Vinh với câu hỏi rất là thú vị. Câu hỏi này thì không phải là ca sĩ Quang Vinh đâu, mà là nhiều các bạn bè trên thế giới. Người ta đến đây thì người ta có chung một câu hỏi như thế. Như các bạn đã thấy đấy, mặt trời đang mọc lên và mọc trời mặt lên từ biển chứ không phải từ đồi ha. Đây là bình minh. Đấy, thì từ đây đến bờ biển á, là nó cách là 30 km. Thế nhưng lại ở bờ biển thì nó lại không có những cái đồi như thế này, cát như thế này. Và nếu mà chúng ta đem so sánh á, cái cát ở đây và cái cát ở biển thì hai cát này hoàn toàn khác nhau. Đó, thì một câu hỏi của ca sĩ Quang Vinh rất là thích, thú vị, tức là tại sao nó lại có cái đồi ở đây. Đấy thì thực ra như này, thì quá trình làm du lịch á, cũng được trên 10 năm thì mình cũng rất là tìm hiểu những cái câu hỏi này của những người địa phương, rồi thậm chí internet và các nhà khoa học. Đó thì người địa phương là những ông rất là già rồi, thì ông nói là khi tôi sinh ra thì cái đồi cát nó đã có rồi. Và tôi cũng chưa thể lý giải được ra làm sao. Đó, thế thì là các nhà khoa học là người ta nghĩ rằng là với hàng trăm năm trước đây như vậy thì với cái chuyển động của địa lý nó cũng như là núi lửa trào dâng phun đó, hoặc là núi nó mọc lên như vậy thì cái đồi cát này nó cũng từ dưới đất nó nhô lên như vậy. Đó, và nó vĩnh viễn là nó ở đây.
Bởi vì là chúng tôi có được trong tay rất nhiều các tư liệu từ thời Pháp. Đó, tức là phóng viên người ta đã chụp những cái hình như thế này. Lúc đó còn chưa có ai, bởi vì đây là chiến trường Lê Hồng Phong này. Đó, chưa có ai thì đồi cát nó đã có từ đây rồi. Và cái hồ sen nó đã có ở đây rồi. Có một cái điều mà chúng ta rất hay nhầm lẫn, tức là đi đâu thì đến đồi cát trắng và đi đâu là đến Bàu Sen. Thì thưa các bạn, chúng ta có thể là tách ra hai cái mảng lý thuyết với nhau. Nghĩa là đồi cát này nó có màu trắng nên là người ta gọi là đồi cát trắng, hay còn gọi là đồi trinh nữ. Tức là vào buổi chiều nếu mà lấy cái phông hình á, mặt trời làm một cái phông, thì từ xa xa bạn nhìn đây thì bạn giống một cô gái đang nằm ngủ, gọi là đồi trinh nữ. Ok. Đã quá các bạn ơi. Anh Nam, thiệt là Vinh tới đây mấy lần rồi nha. Cũng đã lái xe này rồi, đã từng lái rồi, rất là thích. Nhưng mà phải công nhận mình đi du lịch đó là mình càng trở lại cái chỗ đó là mình lại càng có những cái trải nghiệm khác. Hồi trước là Vinh chạy nhẹ nhàng thôi, hôm nay đi với anh Nam là ảnh cho chơi cảm giác mạnh luôn, trượt mấy cái dốc thiệt là cao. Xong rồi đó, bây giờ là đúng nghĩa là Vinh chơi cảm giác mạnh luôn. Nào giờ thì Vinh thấy nhẹ nhàng ơi, lái mô tô về thôi. Bây giờ ngày hôm nay là đã đời hơn nữa. Ok, như em thấy đấy, nhưng mà thực ra thì nó trải nghiệm như vậy, cảm giác nó như vậy, nhưng mà thực sự nó rất là an toàn. Nó rất là an toàn. Đúng, nha. Thì có một cái điều là các bạn đến đây á, là có vài điều để nói với các bạn. Thứ nhất là thời gian, thì các bạn cố gắng dậy sớm. Lên đây để thưởng thức cái không khí bình minh và các bạn trải nghiệm cái xe đó. Đó, hoặc là về buổi chiều, nếu mà các bạn mà không thể dậy được, tối đi chơi linh khoan ngày sau dậy muộn ấy, thì các bạn đi hoàng hôn. Đó, thì hoàng hôn thì các bạn xuất phát từ khách sạn lúc 2 giờ chiều ha. Và toàn bộ là đừng có lo lắng gì hết, bởi vì là các nhân viên ở đây người ta rất là chuyên nghiệp. Đó, người ta sẽ đưa các bạn có những cảm giác mạnh và để lại những cái ấn tượng nhất cho kỳ nghỉ này. Ok. Đi tiếp anh Nam. Ok, rồi mình đi nhé. Rồi bây giờ mình đi thăm làng chài. Bây giờ là khoảng 7 giờ sáng, là đúng lúc người dân đánh bắt luôn anh. Đúng rồi, lúc này là người ngư dân ấy, ngư phủ á, người ta đánh bắt hải sản ở biển khơi và người ta trở về làng chài đây. Wow. Mọi người có thể thấy ở đây buôn bán rất là nhiều. Tức là mỗi một nhà là một mâm như vậy. Đúng rồi, một nhà người ta sẽ có một cái ghe và đặc biệt là người chồng đánh bắt mang về là buổi sáng là người vợ sẽ trực tiếp là buôn bán ở trên bãi biển này. Đấy, như em thấy tất cả những người buôn bán đều là những người vợ, đều là những người phụ nữ thôi. 100.000 một thao ốc. 500.000 này, trăm này 500.000. Này ốc gì vậy? Này ốc giấy ngon á. Đó, có sống này. Wow, đang sống. Đây mới vô bán dĩa cho cô ở trong bán ở ốc, trong ốc giấy hả? Ốc giấy. Ốc giấy. Đi coi một vòng. Trai mua giùm 2 thao ốc đi, 2 thao ốc có 150.000 thôi à. Dạ. Phong cảnh đây thì rất là đặc trưng của Mũi Né, mọi người có thể thấy những cái thuyền thúng. Dạ. Đúng rồi. Đặc biệt là những cái thuyền thúng này, đấy là những người ngư dân ấy, người ta thức dậy từ 2 giờ sáng mà người ta đó người ta biển đấy, người ta đánh bắt, và như em thấy đó, tất cả các hải sản ở đây đều là tươi sống đó. Và một cái đặc thù ở đây á là người ta rất là ít khi người ta buôn bán theo ký-lô mà người ta bán theo thau. Nhưng vừa nãy em mới hỏi đấy, người ta bảo ở cái thau này 50, cái thau này 100, cái thau này 150. Nhưng mà theo anh thì là 150 với 100.000 là giá hợp lý chưa, hay là mình còn phải trả giá xuống lại? Nói chung là mình thấy là giá như vậy là cũng là phù hợp rồi. Tuy nhiên là theo người Việt mình á, thì người Việt ở đây người ta rất là thật thà. Thế nên là tuy nhiên là bây giờ thì mình cũng cứ trả giá đi cho nó vui. Và cũng có thể là ngày hôm nay là ngày nhận ra cái ca sĩ Quang Vinh như là người ta bán rẻ hơn. Đấy. Em thấy mấy con ghẹ này tươi nè. Đúng rồi, ghẹ này là ghẹ mới đánh bắt vào đấy. Cái này mình bán sao rồi chú? 350.000 ký. Thế à? Ký là mấy con? Ký nhiều. Ký cũng cái này chắc là 2 con hả? hơn chứ. 2, 3 con. 3 con, 4 con. Nhưng mà như thấy đây là con ghẹ này là ghẹ cái đúng không? Dạ, ghẹ cái. Ghẹ cái ăn ngon hơn. Ghẹ cái nó trứng hơn. Ghẹ cái nó trứng. Ghẹ cái nó ôm trứng. Nó ôm cái trứng đây đúng không? Dạ, ghẹ trống này. Dạ. 350 1 ký. 350 1 ký và 1 ký nữa khoảng được 3 con. 4 con luôn. Đây là mình ăn ghẹ. Có mực không? Không à. Dạ.
Đi coi tiếp dưới này đi. Ok. Con này con cua hay là ghẹ? Con này con cua. Còng hả? Cúm. Ủa sao có con ghẹ gì lạ vậy ta? Cúm ghẹ mặt trắng. Đó. Ủa sao nhỏ xíu vậy hả? Ăn được không? Nó lợi lớn quá. À. Nhỏ thì ăn nhỏ, còn lớn. Tức là nó sẽ lớn. Ở kia rất là đông, mình di chuyển lại kia đi. Dạ. Người ta làm cái gì ở đó? Wow, những con bạch tuộc này Vinh này. Con này là đang sống rồi. Dạ. Đó. Em thấy nó đang di chuyển thấy không? Sống này. Dạ. Wow. Con này sống đấy. Con đấy là con bạch tuộc chứ. Bạch tuộc. Cái lẩu bạch tuộc bán vào cái đó. Dạ, vâng. Con cá gì to quá anh? Đấy là cá bớp. Cá bớp. Bây giờ ăn cá bớp kho ở Phan Thiết là em thích nhất. Đúng rồi. Cá bớp. Chua cá bớp. Cá bớp to dễ sợ. Cá bớp kho tộ canh ở chua. đây là bán cá con rồi ta. Ôi cá bớp đã quá. Canh chua đầu cá bớp là số 1 rồi. Cá từ biển lên. Chào bà. Dạ chào bà. Bà biết con hả? Biết chứ, ca sĩ Quang Vinh này. Chị nữa, một chị nữa. Con có mở tivi bơi ra, con ca nhạc mà lâu thời gian cả mấy năm cô hát. Vậy hả? Giờ con hát lại. Đúng rồi. Khi nào hả? Năm nay chuẩn bị ra bài mới nè. Bà nhớ coi nha. À. Vậy là biết liền. Mình ăn con này đi. Con này á con? Dạ. Này mình bán sao bạn? 100.000 thôi đó con à. 100.000 hả? Dù con đem về hay là con vô đây con nướng? Dạ, lá hồi Con đi lòng vòng cái đã. sao điệp ngon không? Sao điệp mình ăn sao điệp? Ăn sao điệp với nữa Hay là con này? Hoặc là món nào mình mua ít? Vô đây người ta nướng vào con đi lấy tại con ăn. Dạ. Không có sao đâu, người ta làm đem quen lắm con. Nè, con sắp không nè. 1, 2, 3, 4 con thôi. Ăn tao cả mấy người luôn mà hết cho con ra luộc cho người ta đi ta làm lại ta nướng cho con bao nhiêu không? 100.000 đúng không? 100.000 một rổ. Đó. Rồi. Đây, giờ con có lấy gì nữa không? Có lấy xà điệp không hay này không? Thôi cái này đi. Cái này nướng cho con lá hồi. Sau khi đi một vòng làng chài để mình xem người dân ở đây đánh bắt như thế nào và buôn bán ra sao, thì giờ hai anh em quyết định là sẽ ăn tươi hải sản ngay tại chỗ luôn. Mình đi chợ hôm nay cả mâm hải sản vậy mà khoảng 500.000 hả anh? Theo anh chỉ là 100-500.000 thôi. Dạ, đó. quá rẻ. Thì cái này là 150 này, cái này 100 này, bao công nấu này đúng không? 350 ký. 350 ký. Như vậy đó, tổng cộng nó khoảng 500. Dạ. Nhưng em thấy thích là tại vì nhìn nó tươi á, là em thấy là hấp dẫn rồi đó. Và mình muốn nói với các bạn là riêng ở vùng Phan Thiết thì mọi người nên ăn mực này, ghẹ này. Tại vì nước biển ở đây mặn hơn những cái vùng khác, nên là cái thịt của ghẹ và mực ở đây ngon hơn. Cái nhiệt độ nước biển nữa. Ok, cái dòng chảy. Đây là ốc giấy. Ốc giấy nướng muối. Rồi sốt mời anh. Mời đi, thử em đi. chịu hết nổi. Ok. Ngon không? Anh cô đâu? Đó. Dạ. Đó. Ngon anh. Rồi. Giống như là con sò dương. Cũng dai và nhiều thịt. Ăn ốc mình ăn con to vậy mới đã nè, đúng không? Đúng rồi. Mấy con mà ăn chút á, em lười ăn, không biết ăn bao giờ mới xong. Đậm mùi biển luôn ha. Dạ. Đậm mùi biển luôn. Có nghĩa là ra đến Mũi Né, ra đến Phan Thiết là phải thăm đồi cát và ăn hải sản. Dạ. Đúng rồi. Và bây giờ là tiết mục kiểm tra phòng ngủ. Mình sẽ giới thiệu đến các bạn căn villa mà mình chọn ngày hôm nay. Phòng Vinh 511.
Kỳ này thì Vinh đi cùng với gia đình cho nên là Vinh chọn căn villa triplex, tầng trên và tầng dưới. Mình có thể ở được 2 gia đình. Đây, vừa bước vào thì mình sẽ có riêng một cái khu vườn nhỏ của mình. Và phía bên tay trái của Vinh là hồ bơi như mọi người thấy. Đây, độ sâu này khoảng 1m2 ha. Và có luôn cái khuôn viên phòng khách ngoài trời này để mình tận hưởng. Đây là phòng ngủ của Vinh. Phía bên này thì mọi người đã chuẩn bị cho mình rất là chu đáo. Đó, có nước trái cây. Mọi người biết nước này là nước gì không? Đây là nước Thanh Long nha, đặc sản của Phan Thiết. Phan Thiết cũng là quê ngoại, mẹ Vinh sinh ra và lớn lên ở tại Phan Thiết này. Cho nên lần này quay video thì Vinh cảm thấy cũng rất là vui và có chút xíu xúc động. Bởi vì mình được quay về quê hương của mẹ để mà mình ghi hình. Đây mình có nước trái cây, nước xoài và nước đây, nước detox. Coi chuẩn bị cho mình cái gì ở đây. Các loại bánh cookie và Vinh thích cái này dễ thương. Có nguyên chùm nho treo trong cái lồng như thế này. Ở đây mình có mứt dừa, mứt gừng và các loại snack nữa. Rồi, căn phòng này của Vinh đợt này thì Vinh thuê với giá là 16.500.000 nha các bạn. Được 2 phòng ngủ. Giường ngủ của Vinh. Ok. Bên này là còn có trái cây nữa. Rất là đặc biệt nha. Lát hồi là Vinh sẽ dẫn mọi người đi tham quan vòng vòng khu resort. Tất cả trái cây ở đây đều được trồng riêng tại khu Anantara này luôn. Nha. Cây nhà lá vườn. Đây, phòng ngủ của Vinh là được bao bọc bởi cái vườn và hồ bơi ở ngoài. Rất là thích. Và phía bên ngoài nữa thì mình sẽ được bao bọc bởi cây xanh. Cho nên là mình có một cái không gian rất là riêng tư luôn. Không có ai ở ngoài có thể nhìn vào bên trong này của mình ha. Và cái điều mà Vinh thích, nếu như các bạn mà quan tâm và để ý những cái tập trước của Quang Passport thì cái phong cách phòng mà Vinh chọn là Vinh hay chọn những cái căn phòng có cái thiết kế như thế này. Nói sao ta? Nó là rất là hiện đại đầy đủ, tiện nghi, nhưng bên cạnh đó cũng mang rất là nhiều những cái văn hóa truyền thống. Mình đi coi tiếp phía bên này, Vinh sẽ giải thích thêm cho mọi người nghe. Đây, khu vực này mình để vali và quần áo. Còn bên đây thì mình sẽ treo đồ của mình lên. Trong lúc mình nghỉ thì Vinh thích treo tất cả đồ Vinh ở ngoài, thì mình giữ cho nó thẳng. Nhắc tới đồ thì hôm nay nhớ, thường thì mọi người hỏi Vinh mặc đồ gì. Đây Vinh mặc đồ Mango, thương hiệu Vinh rất là yêu thích nha, áo Mango, quần Mango luôn. Mọi người có thể mua ở Sài Gòn Center hoặc là Vincom quận 2 nữa. Ok. Rồi, khu vực này là chỗ mình rửa mặt và toilet nằm trong này. Riêng cái phòng tắm rất là đặc biệt nằm phía ngoài bên này luôn. Đây, tắm ngoài trời. Hồi nãy Vinh có nhắc là tại sao ở đây là mang phong cách của Việt Nam mình rất là nhiều. Tại vì mọi người có thể nhìn phía bên này. Các bạn có biết cái này là làm từ cái gì không? Đố các bạn luôn. Đó là cái nét rất đặc biệt mà người chủ, người owner của resort Anantara này họ muốn để cho mình xem. Đây là chất liệu là bằng đất sét và rơm. Một cái cách mà xây nhà của người Việt Nam mình rất là xa xưa rồi. Cho nên là mọi người nghỉ dưỡng ở đây thì các bạn có được cái cảm giác nó rất là thích, thoải mái, đầy đủ tiện nghi. Nhưng bên cạnh đó mình cũng có thể cảm nhận được cái không gian rất là thiên nhiên, gần gũi với thiên nhiên xung quanh mình. Đó, đây cũng chính là cái nét riêng của Anantara muốn cho mọi người thấy. Và Vinh thêm một điểm cộng nữa, đây là một cái resort Vinh cảm thấy rất là thân thiện với môi trường, bởi vì các bạn sẽ không có tìm ra được bất kỳ ống hút hay là nhựa hay là bao plastic ở trong resort của mình. Rất là thân thiện và bảo vệ môi trường. Sao Vinh mê mấy cây dừa dã man luôn á, nhìn mấy cây dừa thích quá. Cái dừa nó lên hình ăn ảnh á, tại vì nó vừa ốm vừa cao á, cho nên mình ráng vậy đó, vừa ốm mà vừa cao lên hình sẽ đẹp, tự nhiên đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ đi lên phòng trên lầu để mình xem căn phòng thứ hai ở trong villa. Đây,
Đây, tương tự như ở dưới thì không gian và độ rộng của căn phòng trên lầu này tương đương với lại tầng 1 ở dưới luôn nha các bạn. Cho nên là ở đây mình vừa ở được một gia đình nữa luôn. Phía bên ngoài này mình còn có cái khoảng không gian để ra ngồi chơi nữa. Đứng đây hóng gió ngắm cảnh rất là mát luôn, thích dễ sợ. Ở tại villa này có khoảng 20 căn villa riêng nha, và tất cả đều rất là riêng biệt. Và cái điều mà Vinh nghĩ đặc biệt nhất của Anantara ở tại khu Mũi Né Phan Thiết này đó là trong resort rất là nhiều cây xanh. Mặc dù là cái không gian rộng nhưng mà người ta sẽ không có xây phòng nhiều, mà bên cạnh đó là tập trung vào trồng cây, cho nên là mọi người có thể nhìn đây, tất cả khắp nơi mình đều có cái cây xanh, các loại hoa và cây ăn trái nữa. Đi, lát hồi đi xuống xem vườn cây. Đây, mọi người có thể thấy những cái con suối lóc rách nhỏ chạy vòng quanh resort. Đây không phải là nhân tạo mà hoàn toàn là tự nhiên. Bởi vì sao? Hồi xưa cái khu vực này trước khi làm resort là một con suối chảy từ ở núi chạy thẳng ra biển luôn. Và khi mà họ xây resort lên thì họ cũng muốn giữ lại cái này, không có phá đi cái đó. Cho nên là các bạn có thể thấy những cái ao, hồ, những cái con suối nhỏ trong khu resort hoàn toàn là tự nhiên nha, và người ta giữ tới bây giờ. Còn thấy cá bơi lội luôn. Cái này cũng không có nuôi mà ở đây cá nhiều lắm luôn. Em nào mà mập quá thì là bơi ra khỏi cái khu vực ao hồ ở chính, rồi xong sau đó chạy vào những cái khe lớn lớn, tại đó sẽ nước nó chạy xuống hẳn biển á. Khi mà cá xuống rồi thì sẽ không có bơi lên lại được. Đi qua đó rồi. Ở đây cá rất là nhiều đây. Nãy mình nói đó, cái khu vực ao hồ này là người ta giữ lại luôn chứ không phải là mình tạo nên. Rồi xung quanh thì sẽ có những cái rãnh nhỏ, nước cũng có thể chảy ra. Đây là cái cảnh mà Vinh thích nhất ở tại Anantara. Khuôn viên này là nhà hàng chính nha. Ở phía bên trên kia là khu phòng lẻ. Còn hai bên mà này của Vinh. Rồi đi dọc xuống dưới biển là những căn villa như hồi nãy Vinh đã giới thiệu với mọi người. Có 20 căn villa riêng ở đây, dọc theo bờ biển. Ở đây thì mọi người có thể thuê cái thuyền thúng á. Mình sẽ được dạy. Cái đó học thì cũng rất khó. Nhìn các bạn biết thúng tròn mà đúng không? Để lái được cái thúng đó Vinh nghĩ rất là khó. Và ở đây cũng có dạy cái đó luôn. Để cho mình đây, mình thử cái môn thuyền thúng ngay tại cái hồ sen này. Cái chỗ chỉ đường này cũng rất là thú vị ha. Mình có thể thấy được những cái mũi tên chỉ về các địa điểm khác của Anantara. Như Vinh thì Vinh đã từng làm Quang Vinh Passport ở Anantara, mọi người có nhớ ở đâu không? Nha, đây Anantara Hội An nè, Vinh làm rồi nè. Rồi Anantara ở Bangkok và Anantara ở Chiang Mai, đúng không? Anantara ở Maldives thì Vinh sắp sửa đi. Đi qua đây mình coi vườn cây ăn trái. Rồi cây đầu tiên đố mọi người đây là cây gì? Thật ra khi đi làm vlog thì Vinh cũng có lúc Vinh nói sai nha, không phải lúc nào Vinh cũng nói đúng. Lần trước Vinh làm Vinh nói sai cái cây mít, cây sake, Vinh nói qua cây mít. Nhưng các bạn nhớ nếu mà Vinh nói sai thì các bạn hãy comment cho Vinh biết nha. Đây, này mình có cái trái này, trái mít này dễ quá, đúng không? Nãy mình thấy ở trong phòng của mình ăn trái cây thì trồng ngay tại đây luôn. Cây nhà lá vườn. Vinh nghe nói là mà những người khách nghỉ tại đây họ rất là thích cái không gian ở đây. Vì mỗi buổi sáng họ có thể chạy vòng quanh khu resort hoặc đi bộ. Bởi vì cây xanh hai bên rất là nhiều. Đây là khu vực hồ bơi chung. Và mình có cái quầy bar nhỏ phía bên tay phải này của Vinh. Quầy bar này thì mình nhìn trực diện ra ngoài biển luôn. Buổi chiều thì ở đây rất là nhiều những cái hoạt động biển mà mọi người tham gia cùng với nhau. Tắm biển nè, rồi mình chơi jet ski. Những cái mùa mà sóng lớn mình cũng có thể lướt sóng nữa. Và khi mà Vinh đặt chân ở đây thì Vinh nhớ lại bài hát mà Vinh đã quay hồi năm 2003. Chắc là mọi người cũng nhớ và mọi người biết đến bài hát này.
Bài Miền Cát Trắng ha, là nói về quê hương Phan Thiết của Vinh, quê ngoại của Vinh. Hồi xưa thì Vinh cũng quay bài hát đó ở Mũi Né này nè, cùng với đạo diễn Quỳnh Phúc Điền. Là một cái điều mà bây giờ nhắc tới thì mình cảm thấy có chút xíu tự hào. Vẫn còn không khí Tết. Ở tại Anantara Spa thì các bạn sẽ có rất là nhiều địa trình để cho mình lựa chọn. Ngày hôm nay thì Vinh sẽ dành 1 tiếng đồng hồ để làm liệu trình body massage, giá là từ 1,6 triệu. Nhưng mà Vinh bắt các bạn, nếu các bạn đi 2 người nha thì sẽ lợi hơn, mình có thể mua cái package dành cho 2 người giá 4,5 triệu, nhưng mà là mình sẽ được làm tới 2 liệu trình. Một là mình có thể chọn facial hoặc là tẩy tế bào chết, xong sau đó là mình làm body massage. Let's go. Khi mà đi nghỉ dưỡng ở resort thì Vinh rất là thích, mình sẽ dành thời gian để vào phòng spa, mình thư giãn và được trải nghiệm những cái liệu trình. Và như mọi người cũng đã thấy từ nãy đến giờ, Vinh đã cho mọi người xem một cái phong cách trải nghiệm spa rất là Anantara. Từ cái ý tưởng cho tới cái thiết kế không gian, mọi thứ đều rất là đậm phong cách riêng của Anantara. Và nếu mà hỏi Vinh thích cái điều gì nhất ở tại spa này, chắc có lẽ là cái mùi dầu sô-cô-la mà Vinh đã được trải nghiệm. Khi mà cái mùi dầu sô-cô-la thấm lên trên người mình, cái mùi hương sô-cô-la Vinh rất là thích. Và Vinh nghĩ là cái mùi đó lần đầu tiên Vinh mới được trải nghiệm, và Vinh sẽ không bao giờ quên được cái mùi dầu sô-cô-la. Các bạn nếu mà đến đây thì ngoài cái thời gian mình trải nghiệm ẩm thực hay là không gian đẹp cũng như là biển đẹp của Phan Thiết rồi, thì mình hãy trải nghiệm phòng spa ở Anantara. Bây giờ thì mình sẽ đi để coi Vinh còn tiết mục gì sẽ giới thiệu đến mọi người tiếp sau đó nha. Okay. I miss you baby, I'm going crazy. Can you just stay with me tonight? Bữa nay tối ngày thứ Bảy thì tại nhà hàng Thúng sát cạnh bờ biển luôn, mình sẽ có buffet barbecue đồ nướng. Giá là 780.000 một người nha mọi người. Mà Vinh nhìn sơ qua là thấy đồ ăn là Vinh thèm thuồng và cảm giác rất là đói bụng bây giờ. Các bạn đi theo Vinh coi là có món gì ở đây. Cái ý tưởng là từ cái Thúng, nhà hàng tên Thúng dễ thương. Phía bên này mình có đồ, những cái món đồ được nấu chín, là có mì xào nha, rau củ xào. Và đây là cà ri, cơm chiên. Bên đây là khu vực đồ tươi và sống, mình có thịt, có hải sản, gà quay luôn. Này là chem chép ha. Dạ, dòm xanh anh. Con dòm xanh. Con dòm hả? Dạ. Dòm anh chưa nghe qua bao giờ, cho anh thử cái này. Dạ. Con dòm xanh. Đây là mình thịt bò. Đúng không? Thịt bò, thịt heo quay. Wow. Ok. Lát mình quay trở lại lấy đồ ăn, mình qua phía bên này mình coi thử. Khu vực này là salad nha. Đây là có các loại gỏi nữa. Gỏi xoài, rồi đây là spring roll tiếng Việt là gỏi cuốn. Ok. Ủa cái này là có luôn món Thái luôn. Anh thấy giống như là món Thái vậy ha. Nhưng mà đây thương hiệu Anantara của mình là thương hiệu của Thái. Cho nên là mình sẽ có những cái món nó có liên kết với Thái và nó vẫn cứ giữ hương vị người Việt Nam chút xíu. Có pha trộn lại ha. Đúng rồi. Nhưng mà hay quá. Nhìn cái này thèm quá. Wow, hấp dẫn.
Tức là khi mà khách order thì anh sẽ đứng anh chọn. Đúng không? Rồi. Cái mình làm Có đu đủ. Đây là đu đủ. Có đu đủ, có rau. Cái này là giống như là cái hoa, cái lá của bông vàng thọ, nhưng mà cái loại này nó Ăn được. Wow. Thì cái này là cái đặc trưng của cái vùng này, cho nên mình đi những vùng khác mình sẽ không có tìm được cái hương vị của cái lá bông vàng thọ. Cái hương vị của Thái thì họ sẽ không có những cái rau hớp hay đúng rồi vào. Vinh thấy là bên Thái chỉ có đu đủ rồi chanh, ớt, hành ha, Vâng. cà chua, nhưng mà ở đây thì mình có luôn những cái rau của Việt Nam mình nữa. Đây là món gỏi đu đủ địa phương nhưng mà vừa kết hợp với Thái Lan với lại Việt Nam mình luôn. Cái nước sốt này là nước sốt me chanh, bên Thái thì họ sẽ sử dụng cái của cua mắm cua. Còn cái này mà mình có hơi nhiều khách nước ngoài, cho nên mình phải chế biến thành cái loại để khách nó Me. đúng rồi, me. đảm bảo được cái sức khỏe của người ta hơn. Này mình có bò lá lốp, có thịt heo chung với lại nấm cuộn rồi mình nướng lên. Rồi đây. Và riêng cái món này mình muốn giới thiệu với các bạn là món lẩu thả, đặc sản của Phan Thiết, Mũi Né, Phan Thiết. Trong món lẩu thả này không biết mọi người đã biết qua món này chưa ta? Vinh thì ăn nhiều lần rồi, lần nào tới đây thì Vinh cũng ăn món này. Và ngày hôm nay thì rất là vui vì trong buffet barbecue của Anantara cũng có luôn món lẩu thả. Trong này mình có trứng nữa, trứng nè, rồi bắp chuối bào, cái này là dưa leo, khế, thịt heo, rồi rau bào. Ok. Nên mình sẽ ăn trong cái này. Mình thắc mắc không biết trong cái nồi lẩu của lẩu thả là cái nước lèo nó có gì trọng? Có hành tây, cà chua, tôm đúng không? Tôm mình làm cho nhuyễn ra. Mình thử nha, quậy thử. Đây nè các bạn coi trong này là tôm đó, tôm, cà chua, hành, ăn nó rất là thanh. Cho Vinh tô bún đi. Các bạn có thể chọn những cái khác như là mì và miếng luôn. Ngày nay Vinh thử bún. Riêng Vinh thì anh Vinh thấy cái phần nước chấm quan trọng nha, tại vì tăng thêm cái phần đậm đà. Cái nước này là sốt đậu phộng đúng không? Nước mắm đậu phộng. Mình cho lên sau cùng ở trên cái tô bún lẩu thả của Vinh. Rồi. Cảm ơn anh. Cuối tuần ăn barbecue cũng thích ha, bởi mình có thể lấy bất kỳ cái món nào mà mình hợp khẩu vị với mình. Có rất là nhiều món cho tất cả mọi người luôn. Mọi người thấy từ hải sản cho tới đồ nướng cho tới đồ chín rồi lẩu. Bây giờ Vinh sẽ ăn cái món gỏi Thái hồi nãy mà anh chef đã làm cho Vinh đó. Mình thấy rất là hấp dẫn và khác biệt. Rất là giống với cái món sâm tầm gỏi đu đủ của Thái Lan, nhưng mà cái phiên bản này thì Vinh thấy nó hợp khẩu vị người Việt Nam mình hơn. Nó thấm vào từng trong cái sợi đu đủ. Sau cái ăn thì Vinh thấy cái hương vị cũng khá là giống với món gỏi đu đủ của Thái Lan, nhưng mà Vinh cảm nhận là cái version này, cái phiên bản này dễ ăn hơn là cái món gỏi Thái Lan. Tất nhiên là món đặc trưng gỏi Thái Lan rất là ngon rồi, chua cay đậm, nhưng mà riêng cái phiên bản mà được chế biến đại này thì Vinh nghĩ là hợp khẩu vị người Việt Nam mình hơn, bởi vì nó đa dạng hơn, bỏ nhiều rau hơn, và đặc biệt là có cà pháo ở trong này. Cà pháo trộn chung với đu đủ rồi tôm khô, mọi thứ hòa quyện với nhau thì Vinh cảm nhận là cái mùi vị nó có cái độ ngọt và sệt rồi nó mềm hơn. Rõ ràng khi mà bỏ cái rau, những cái rau thơm của Việt Nam mình vào á, nó ra một cái khác rất là đặc biệt. Các bạn nhớ thử nha. Tiếp theo thì chắc chắn là mình phải ăn cái món lẩu thả, bởi vì lần nào Vinh cũng ra đây Vinh cũng mê ăn cái món này hết. Thiệt sự luôn á, có những lúc mà nói là nhiều khi Vinh thèm đi Mũi Né là để ăn cái món này thôi á. Món mà Vinh mê nhất ở đây.
Vinh nghĩ cái mà đặc biệt nhất của cái món lẩu thả là dành cho những người mà thích ăn vừa thanh mà vừa có cái vị béo nữa. Thường thì nếu mà béo quá mình sẽ hơi ngán đúng không? Hoặc là lẩu Thái thì mình cảm thấy nó chua cay quá. Nhưng mà riêng cái món này nó rất là thanh. Bởi vì cái vị nấu từ cà chua và tôm, chứ là vừa ngọt vừa thanh. Xong sau đó là có thêm sốt đậu phộng. Đó thì Vinh diễn tả vậy là mọi người có thể hình dung ra được cái vị của nó rồi. Và có thêm trứng mà mình sắc sợi nữa. Đây Vinh, một fan hâm mộ của món trứng. Đây, trứng sắc sợi nữa. Rồi ở trên là mình có thêm bánh tráng. Ngoài Bắc mình gọi là bánh đa nha. Món này thì các bạn sẽ không có tìm được ở đâu ngoài trừ vùng Mũi Né này. Ok. Tối nay mình phải ăn 2 tô bảo đảm luôn. Và riêng cái món lẩu thả là cái điều đặc biệt nhất đó là cái món cá mai trong này. Cá mai cũng là cá mà chỉ có vùng biển ở miền Trung của Việt Nam mình đó. Mình thấy là như là Phan Thiết, Mũi Né rồi Nha Trang, Đà Nẵng hình như cũng có gọi cá mai. Còn ngoài ra là Bắc với là miền Nam mình là không có cá mai rồi đó. Thanh long cũng là một cái điều đặc trưng của Phan Thiết này nha. Ngoài ra thì mình sẽ còn những cái món hải sản và thịt nướng hào sốt chung với lại mỡ hành nữa. Những cái món này thì cũng phổ biến rồi. Thịt nướng thì ở đâu mình cũng có ha. Ăn buffet này lát hồi là Vinh sẽ chắc chắn là sẽ rất là no luôn. Nhưng mà thôi kệ. Giá cho một phần ăn buffet barbecue ở tại Anantara là 780.000 nha mọi người, cho một người. Nhưng sau đó thì tiền nước và tiền phí phục vụ sẽ cộng thêm. Đối với Vinh thì chỉ cần cái món lẩu thả thôi, bao nhiêu Vinh cũng trả. 780.000 đối với Vinh mà có vừa lẩu thả và vừa hải sản, thịt nướng, đối với Vinh là rẻ. Chúc các bạn ngon mắt nha. Vinh thì được ngon miệng. I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng hoạt động một chút xíu. Biển ở đây mọi người có thể thấy rất là đẹp, thời tiết cũng rất là lý tưởng nữa, cho nên là mình sẽ chọn bộ môn jet ski ngày hôm nay. Có giá 20 phút các bạn sẽ trả $45, cũng khá là mắc, nhưng mà bên tin chắc là trải nghiệm này thì rất là xứng đáng. Riêng về một chút xíu tiếp để bắt cho các bạn thì ngày hôm nay Vinh đang mặc bộ đồ đến từ thương hiệu Rip Curl. Đây là một trong những thương hiệu chuyên những cái đồ đi biển rất là nổi tiếng trên thế giới. Vinh chọn cái này bởi vì chất liệu rất là tốt nha, kiểu dáng thì Vinh thấy cũng đẹp nữa, và quan trọng đó là cái vải này nó chống nắng nữa và chống tia cực tím, rất là tốt cho da của mình. Các bạn có thể mặc bộ đồ này mà yên tâm chơi các hoạt động ngoài bãi biển. Bây giờ cùng đi thôi, theo Vinh. Mọi người đi ăn tối cùng với Vinh nha. Ngày hôm nay thì Vinh đặt một set ăn tối rất là đặc biệt theo kiểu lãng mạn ngay tại bờ biển. Đây như mọi người cũng thấy,
Rồi, buổi tối lãng mạn dành cho hai người này thì lắp hồi người đặc biệt của Vinh sẽ đến sau. Nhưng mà giờ Vinh đến đây và giới thiệu trước cho các bạn xem. Mọi người thấy sao? Lung linh luôn ha. Wow, thiệt là Vinh thấy chưa bao giờ mà Vinh ngồi và thấy đẹp và thấy thích vậy luôn á. Ngồi ngay sóng biển luôn, biển bên tay phải của Vinh, và Vinh đang ngồi ở trong một cái thúng như thế này và một cái setup rất là lãng mạn, màu hồng rồi. Rồi, bữa tiệc dinner này dành cho hai người ngay tại bờ biển. Thì nếu các bạn muốn đặt riêng cho cặp đôi của mình thì sẽ có giá từ 1,5 triệu cho một người. Hai người cộng vậy Vinh nghĩ là khoảng 3 triệu. Tùy vào cái mức mà mình order đồ ăn, mình có thể yêu cầu những cái món ăn mắc tiền hơn thì nó sẽ cộng thêm. Thì trung bình Vinh nói chung thì từ 5 triệu là cái mức thấp nhất, hoặc là 10 triệu hơn thì mình sẽ có một anh sếp ở ngoài với cái quầy barbecue dành riêng cho hai người mình luôn. Mọi người thấy cái mức giá này có xứng đáng không? Vinh nghĩ là nếu mà cái người đặc biệt của mình cảm thấy trân trọng và yêu quý thì mức giá này cũng không thành vấn đề, đúng không? Có thể là một cái kỷ niệm rất là lãng mạn và rất là quý giá cho hai người. Đây là thức ăn của Vinh. Tối hôm nay rất là hoành tráng luôn. Salad thịt bò và cá bóp filet. Cá bóp như mọi người cũng biết là đặc sản của vùng miền Trung, rất là ngon và tươi ha. Xong sau đó mình có cái món crème brulee dành cho món tráng miệng, cho phần tráng miệng. Và qua tập này thì Vinh nghĩ là mọi người đã có rất là nhiều kinh nghiệm bỏ túi cho mình ở tại Mũi Né nha. Từ những cái hoạt động danh lam thắng cảnh này cũng có, mình hoạt động biển, rồi mình đi thăm làng chài, mình đi chơi ATV, chơi mô tô trên cát nữa. Và đặc biệt là một cái nơi nghỉ rất là sang trọng và đẳng cấp tại Anantara Mũi Né. Mọi người đừng quên comment và subscribe kênh của Vinh nha. Hy vọng là sẽ gặp lại các bạn ở tập sau của Quang Vinh Passport. Mọi người nhớ ủng hộ Vinh nha. Và bây giờ thì Vinh sẽ chào tạm biệt mọi người để Vinh enjoy buổi tối này cùng với người đặc biệt của Vinh sẽ đến sau đây. Chứ không phải là mình cô đơn hoài nha. Hẹn gặp lại các bạn.